Anh em cho tôi hỏi thiệt nè, mấy ông bà đã bao giờ ngồi trong phòng họp, nghe sếp chém gió một tràng về hệ sinh thái đổi mới sáng tạo như thể mới rớt xuống từ hành tinh khác chưa? Rồi tự hỏi, ủa, ổng đang nói cái quái gì vậy trời? Quay sang nhìn thằng đồng nghiệp, ánh mắt hai đứa chạm nhau như nói, ủa, sao ổng lại làm sếp, còn tụi mình thì cày deadline tới sáng nhưng chỉ nhận lương đủ sống thôi không? Nhưng đây mới là cú twist, không chỉ công ty của mấy ông đâu. Toàn xã hội đang gặp một dịch bệnh cấp cao. Những người kém năng lực lại rất thường leo được lên đỉnh quyền lực. Từ CEO đến chính trị gia, từ sếp tổ trưởng đến mấy ông livestream chữa bệnh bằng niềm tin. Và câu hỏi cay đắng là tại sao người thực sự giỏi thì hay bị ngó lơ, còn mấy ông nổ banh nóc, thiếu năng lực nhưng thừa tự tin lại được tung hô không? Hôm nay, tôi người chuyên bóc phốt quyền lực một cách hợp pháp và đầy nghệ thuật sẽ đưa anh em xuyên vào thế giới ngầm của sự bất tài, nơi mà nói hay hơn làm giỏi, nịnh bợ thắng trí tuệ. Và triết gia Niccolo Machiavelli cũng phải gật gù trong mộ vì đã đoán trúng trend từ 500 năm trước. Các vấn đề triết lý chính trị, tâm lý học lãnh đạo và cú phốt tổ chức, tất cả sẽ có trong video này. Vừa hài, vừa thâm, vừa tỉnh. Không chỉ để cười mà để tỉnh táo trước khi bị bu lây. Vậy thì anh em đừng quên nhiệm vụ đầu tiên là comment xuống tên sếp đồng nghiệp hay thánh bất tài từng khiến mấy ông muốn đi tu. Ai comment hay nhất, tôi pin lên đỉnh comment cho bà con đọc sáng mắt ra. Đây không phải lời kêu gọi, đây là một cảnh báo sinh tồn. Nếu không share video này, thì ngày mai mấy ông vẫn sẽ làm việc dưới trướng một thằng chẳng biết mình đang làm gì. Chọn đi, like, subscribe kênh Nhất Thế Giới và share mạnh để cứu thế giới khỏi đại dịch bất tài nhé. Tại sao mấy người kém năng lực lại hay làm lãnh đạo? Anh em, tôi vừa bóc phốt, bất tài lên ngôi vì biết diễn, nhưng sau mấy tay miệng to đầu nhỏ lại thắng hở. Nào để tôi lôi ông tội Niccolo Machiavelli ra, ổng là cha đẻ chính trị thực dụng thời Phục Hưng, đã lỡ miệng phun ra chân lý sặc mùi sát thương từ thế kỷ 16. Thà bị ghét còn hơn bị lờ đi, và nếu không thể vừa được yêu vừa được sợ, thì hãy để thiên hạ run sợ. Machiavelli, The Prince. Đúng rồi đó, Machiavelli nói thẳng, quyền lực không dành cho người giỏi nhất, mà cho kẻ khôn nhất, lì nhất và mặt dày nhất. Ủa? Cái gì? Sự thật khó chịu là đôi khi thông minh lại chính là điều cản trở bạn đạt được quyền lực. Hiểu được nghịch lý này có thể là chìa khóa để bạn nhận diện các thế lực thao túng trong xã hội, hoặc thậm chí giúp bạn tìm ra con đường đến với sự ảnh hưởng. Ai cũng thấy bạn thể hiện thế nào, nhưng thực sự ít người biết bạn là ai. Những nhà lãnh đạo thể hiện quá nhiều trí tuệ thường tự tạo rắc rối cho chính mình. Tại sao hả? Thông minh mà lại thua hả? Đúng vậy. Nghịch lý Machiavelli, càng thông minh, càng tạch. Cú twist của lịch sử là thông minh lại thường bị loại sớm khỏi bàn chơi quyền lực. Tại sao lại như vậy? Vì người giỏi hay suy nghĩ phức tạp, hay đấu tranh đạo đức, lại còn tự soi lỗi bản thân. Ba combo này mà bước vào chính trường là như tự bắn mình vào chân. Trong khi mấy người bất tài thì sao? Họ hành động không cần suy nghĩ, nói dối không cần kịch bản, và lên chức mà không cần trình. Nghe tôi bóc nha. Trí tuệ thường kèm với các đặc điểm như suy nghĩ phức tạp, cân nhắc đạo đức và sự tự nhận thức. Những thứ này sẽ trở thành bất lợi trong cuộc đấu tranh quyền lực. Suy nghĩ phức tạp, người thông minh phân tích sâu, kiểu nếu làm A thì B, C, D sẽ thế nào. Trong khi mấy tay bất tài chỉ cần gào hét lên, làm A đi, tao bảo được là được. Kết quả, họ hành động nhanh, cướp lấy thời cơ. Cân nhắc đạo đức, người giỏi có lương tâm sẽ đắn đo có nên làm không, có ảnh hưởng đến ai không. Còn lãnh đạo bất tài thì sao? Đúng sai gì, lên được ghế là đúng hết. Không ngại chơi bẩn, nên họ thắng. Tự nhận thức, hay nói cách khác, dễ thấy lỗi của bản thân và tự nghi ngờ chính mình. Người giỏi thường biết điểm yếu của mình, nên khiêm tốn. Còn kẻ dốt thì lúc nào cũng nghĩ, tao giỏi sẵn rồi, học thêm làm gì. Tự tin kiểu điếc không sợ súng, ngu không sợ gãy. Và thế là sao? Thế là người bất tài thường có một lợi thế chết người là không biết mình dở, không sợ sai, làm liều như thật. Hãy nhớ đến Socrates, người ta gọi ổng là triết gia số 1 lịch sử nhân loại. Người thông minh vãi, chất vấn cả Athens, nhưng kết cục thì sao? Vẫn bị dân Athens vote cho uống thuốc độc, vì ổng quá nguy hiểm. Đó, thông minh nhưng không khéo miệng thì chỉ ăn cám.
Còn nhìn Stalin kìa, có phải thiên tài gì đâu. Nhưng lên nắm quyền thì khỏi bàn, thủ đoạn như phim hành động, loại hết đối thủ, dựng hình tượng bố già bất khả xâm phạm. 3 triệu hồng quân dưới tay ổng cày nát phát xít Đức, khiến Hitler phải cưới vợ gấp rồi tự sát trong hầm luôn, chấm dứt Thế chiến thứ hai. Ê, nhưng đừng lộn, tôi không bảo Hitler không thông minh nha. Ổng cũng là một tên độc tài điên khùng, khét tiếng tàn ác. Mà nếu anh em muốn hiểu mấy thằng bạo chúa lên đỉnh như nào, recommend xem How to Become a Tyrant trên Netflix nha. Coi xong, biết ngay trở thành kẻ độc tài không khó. Đừng tin tôi, nghe khoa học nè. Nghiên cứu Journal of Management 2017 chỉ ra trí thông minh, IQ giúp ta làm lãnh đạo, nhưng chỉ đến ngưỡng 120. Trên đó, IQ cao hơn lại khiến anh em khó lên chức sếp. Tại sao hả? Vì mấy ông quá phức tạp, không đủ tự tin giả trân để thuyết phục đám đông đó. Bất tài thì không biết mình dốt, nên cứ lao lên và thắng. Nhìn Nguyễn Xuân Phúc nè, từng được tung hô năng động khắp TV, phát biểu lung linh, nhưng năm 2023 bị miễn nhiệm vì bê bối Việt Á. Chiêu trò truyền thông chuẩn bài, nhưng năng lực quản lý thì sao? Anh em tự hiểu nha. Hay trong ngành công nghệ, những nhà sáng lập nói với giọng điệu đầy tầm nhìn, thường nhận được nguồn vốn lớn vượt qua cả những doanh nhân dày dặn hơn và thực tế hơn là Adam Neumann của WeWork, mô hình kinh doanh lởm khởm nhưng tự tin ngút trời, giọng điệu tầm nhìn vĩ đại hút hàng tỷ đô và cả đám fan cuồng chỉ bằng mồm. Hả? Wow. Ok anh em, tôi vừa bóc phốt, thông minh quá đôi khi là cái tội. Anh em từng gặp ông sếp nào siêu tự tin nhưng làm sai bet chưa? Hoặc đồng nghiệp thông minh bị chơi bẩn vì quá khôn? Comment kể drama công sở ngay tôi đọc hết, pin comment cay nhất. Thế giới này không thuộc về người giỏi nhất, mà thuộc về người dám bước lên trước khi bị hỏi có đủ trình hay không. Và đôi khi, cái sự lì còn leo nhanh hơn cái sự logic. Nhưng chưa hết đâu. Phía sau sự trỗi dậy của mấy kẻ bất tài còn có hệ thống tâm lý học và cấu trúc quyền lực nâng đỡ nữa cơ. Wow. Ở phần sau, tôi sẽ bóc trần mấy chiêu ảo thuật tâm lý biến bất tài thành lãnh đạo, và làm sao mà sự dốt nát lại được cả hệ thống bảo kê. Anh em sẵn sàng chưa? Cùng nhau bước vào vùng đất mê trận quyền lực với tôi nào. Yes! Let's go! Những yếu tố tâm lý và cấu trúc dẫn đến xu hướng này. Để hiểu vì sao mấy ông nội bất tài sau lại dễ thành lãnh đạo vậy, chúng ta phải tạm bước vào não của họ. Hả? Đúng vậy, chui vào bộ não trống rỗng nhưng đầy tự tin của họ đó, để thấy được điều mà khoa học gọi là ảo giác trình độ. Hiệu ứng Dunning-Kruger, tự tin bóc phét. Đầu tiên, hãy gặp anh bạn hiệu ứng Dunning-Kruger, thiên kiến nhận thức khiến kẻ dốt tự tin như vua. Tâm lý học nói, người dở thường đánh giá quá cao năng lực bản thân, còn người giỏi lại khiêm tốn vì biết mình còn thiếu. Đây là cây cột chống trời cho mọi ông thần bất tài, ảo tưởng trình độ. Hiệu ứng Dunning-Kruger là hiện tượng tâm lý mà người kém năng lực nhất thường lại là người tự tin nhất về khả năng của mình, trong khi những người giỏi thực sự thì lại hoài nghi và khiêm tốn. Hiểu nôm na là kẻ ngu nghĩ mình thông thái, người không biết mình là kẻ ngu. Vì sao người kém lại tự tin như vua vậy hả? Theo nghiên cứu của Dunning và Kruger năm 1999, những người kém nhất lại thường tự tin nhất vì họ không đủ thông minh để nhận ra là mình dốt. Nói nôm na, muốn biết mình ngu thì phải đủ khôn để nhận ra điều đó. Nhưng éo le là, người ngu thì đâu đủ khôn. Kết quả, họ nghĩ mình thiên tài, trong khi người giỏi thật thì lúc nào cũng tự hỏi, không biết mình còn thiếu cái gì. Giờ anh em hiểu tại sao người giỏi lại thường hay im lặng, còn kẻ yếu kém thì lại phát biểu liên tục trong các buổi họp chưa? Đơn giản thôi, không biết mình sai thì cái gì bạn nói ra cũng có vẻ đúng. Wow. Nhìn Sam Bankman-Fried, cựu CEO FTX, tự xưng là vua crypto, ăn mặc lôi thôi nhưng diễn thuyết kiểu tôi cứu thế giới tài chính. Kết quả, lừa đảo hàng tỷ đô, sụp đổ năm 2022. Ngày 12 tháng 12 năm 2022, Bankman-Fried bị chính quyền Bahamas bắt giữ và dẫn độ về Mỹ, rồi giờ ngồi thiền trong tù. Hay gần đây, có Phạm Nhật Vượng, ông trùm Vingroup tự tin tuyên bố VinFast sẽ chinh phục thị trường Mỹ, khoe xe điện cạnh tranh với Tesla. Nhưng thực tế, xe lỗi liên tục,
doanh số ở Mỹ thảm bại, nhà đầu tư khóc ròng, giờ showroom đóng cửa đồng loạt bên Mỹ và mấy nước Âu Châu luôn rồi. Đấy, tự tin thì mắc, nhưng năng lực chinh phục quốc tế thì vẫn xuống đáy biểu đồ. Tác hại của hiệu ứng Dunning-Kruger là tạo ra lãnh đạo bất tài nhưng tự tin, dễ thuyết phục người khác, dễ leo lên chức cao nhờ nói có trọng lượng. Đè bẹp người có năng lực thật vì người giỏi thường dè dặt, không thích khoe khoang. Tổ chức rối loạn vì người nói to nhất lại là người biết ít nhất. Người giỏi thường biết mình chưa đủ, còn người ngu thường nghĩ tôi đủ để làm lãnh đạo rồi. Charisma và storytelling khi tài ăn nói lên làm sếp. Người bất tài mà thành lãnh đạo giỏi thường nhờ hai thứ: charisma, sức hút cá nhân bá cháy ánh mắt sâu thôi miên, giọng nói truyền cảm khiến đám đông mê mẩn. Storytelling, biết kể chuyện thần sâu. Chỉ cần biết nói chúng ta sẽ thay đổi thế giới là thiên hạ vỗ tay dù chưa hiểu cái quái gì. Các hiệu ứng tâm lý hỗ trợ. Halo effect, nếu bạn ăn mặc đẹp, nói trơn tru, người ta mặc định bạn giỏi mọi lĩnh vực dù bên trong rỗng tuếch. Glittering generalities, dùng lời hay ý đẹp, mấy từ lung linh như đổi mới, tầm nhìn, quyết tâm toàn diện để đánh vào cảm xúc, khiến ai nghe cũng thấy xúc động. Trong xã hội ngày nay, đặc biệt là môi trường công sở, chính trị hay truyền thông, một thế giới tràn ngập thông tin mà sự tự tin có thể được hiểu nhầm là năng lực. Họ không biết làm, nhưng họ biết nói. Trong thời đại ồn ào này, nói hay có thể thay thế làm giỏi. Người có khả năng kể chuyện hấp dẫn, gợi cảm xúc, biểu cảm lôi cuốn, thường được tin tưởng, tôn sùng, dù không làm được gì cụ thể. Vì sao người nói hay lại được tin tưởng? Con người bị cảm xúc chi phối, lời nói trôi chảy, truyền cảm, dễ đánh lừa cảm giác rằng người này giỏi thật. Storytelling khiến thông tin dễ nhớ, người kể chuyện hay sẽ khiến khán giả nhớ thông điệp, tạo ấn tượng lâu dài. Người quyết đoán, nói mạnh mẽ được ví như là lãnh đạo, dù nội dung họ nói là vô nghĩa. Con người chúng ta mê chuyện hay, nên mấy tay bán khói với tài ăn nói bá đạo dễ thắng hơn kỹ sư giỏi nhưng nhát nói. Bọn họ không cần năng lực, chỉ cần họ giỏi diễn sâu. Trong nội bộ tổ chức, kẻ giỏi nói thường leo cao hơn người giỏi làm. Thực tế, người giỏi chuyên môn thường ít nói, tập trung vào làm. Người giỏi nói thì thường thuyết trình tốt, biết cách lấy lòng sếp, tạo hình ảnh tự tin lãnh đạo, bản lĩnh. Ở chốn công sở, nói đúng không bằng nói hay, mà nói hay không bằng nói để sếp nghe lọt tai. Chẳng hạn như Elizabeth Holmes của Theranos, Mỹ, còn được gọi là nữ Steve Jobs, với ánh mắt thôi miên và câu chuyện y học cách mạng một giọt máu cứu cả thế giới. Dù bà chẳng biết gì về công nghệ y tế, nhưng giọng trầm, ánh mắt sâu như hồ. Và câu chuyện cứu cả thế giới đã lừa nhà đầu tư hàng trăm triệu đô, được mời lên TED, Ford, Time. Nhưng sự thật, công nghệ không hoạt động, sụp đổ năm 2018. Mọi thứ chỉ là trình diễn. Hay Tổng thống Mỹ Donald Trump, dù bạn thích hay ghét, Trump vẫn là một bậc thầy charisma, nói đơn giản, lặp lại, tạo slogan mạnh mẽ, Make America Great Again, phát biểu như showman, dí dỏm, tự tin, cực kỳ thu hút truyền thông. Rất nhiều chính sách không logic, thiếu căn cứ, nhưng vẫn thuyết phục được hàng triệu người nhờ cách thể hiện. Một vài sách kể chuyện trên mây, một vài startup tham gia gọi vốn, chưa có sản phẩm, chưa test thị trường, chỉ có bản vẽ ý tưởng nhưng tung hô như thể sắp thay đổi thế giới. Nói chuyện cực hút, tầm nhìn cực xa, nhưng khi hỏi đến mô hình kinh doanh, doanh thu thì câm như hến. Oh yes. Tóm lại, charisma là con dao hai lưỡi. Nó có thể giúp người tài tỏa sáng, nhưng cũng giúp kẻ dốt trèo lên đầu người khác. Storytelling giỏi có thể khiến bạn nổi tiếng, nhưng nếu bạn chỉ kể được chuyện mà không làm được việc, thì bạn nên đi làm diễn viên, đừng làm lãnh đạo. Cấu trúc quyền lực, trung thành hơn năng lực. Giờ đến phần cây nè anh em, cơ cấu quyền lực thường chọn người trung thành hơn người giỏi. Sếp bất tài sợ người giỏi làm lộ tật, nên chỉ thăng chức cho đám yes men biết gật đầu. Trong nhiều tổ chức, chúng ta không cần giỏi, chỉ cần biết mở mồm nói dạ đúng rồi anh, em hoàn toàn đồng ý, ý anh rất sâu sắc. Câu thần chú giúp nhiều người lên làm sếp, leo lên nhờ khả năng, gật mạnh và không đặt câu hỏi. Một lãnh đạo bất tài sẽ luôn bao quanh bởi những người kém hơn, vì người giỏi sẽ khiến họ thấy
bị đe dọa. Trong nhiều hệ thống tổ chức, đặc biệt là các tổ chức quan liêu, độc đoán hoặc chính trị nội bộ nặng, yếu tố được đề cao không phải là năng lực chuyên môn, mà là trung thành tuyệt đối với cấp trên. Trung thành nghĩa là không phản biện, không dám nói sự thật, luôn gật đầu với lãnh đạo dù lãnh đạo sai. Tại sao điều này lại xảy ra hả? 1. Người đứng đầu sợ bị đe dọa. Sếp yếu kém sẽ không thích những người tài giỏi ở cấp dưới, vì sợ dễ lật tẩy sự dốt nát của mình và dễ bị lật ghế. Họ cần người phục tùng, chứ không cần người tranh luận. Người giỏi không dễ sai khiến và họ thường không thèm nịnh. 2. Sự an toàn hệ thống. Cấp trên muốn sự ổn định, không thích bị chọc máy vào sai lầm của mình, chọn người im lặng, ngoan ngoãn để giữ trật tự. Tạo ra mô hình, đừng làm tốt hơn sếp, hãy làm sếp yên tâm. Nên họ tuyển đệ tử trung thành, mấy ông nói gì cũng chuẩn luôn sếp ơi. Từ từ leo lên bằng kỹ năng phục tùng tuyệt đối. Trong hệ thống độc hại, người trung thực là kẻ thù, còn kẻ biết gật đầu là tài năng cần phát triển. Hiệu ứng phụ, tổ chức tự làm ngu mình đi. Người giỏi nản, nghỉ việc hoặc chuyển sang mốt, im lặng, làm cho xong. Người kém cứ leo lên, đào tạo ra lứa tiếp theo, còn kém hơn. Ý tưởng mới bị bóp nghẹt, tổ chức trì trệ, mục nát từ bên trong. Trung thành không sai, nhưng khi trung thành trở thành tiêu chí số 1, còn năng lực chỉ là tiêu chí phụ, thì tổ chức đó đang tự chôn mình sống. Ở những nơi mà trung thành xem trọng hơn năng lực, thì sếp không cần người giỏi, họ cần cái bóng biết gật đầu. Còn mấy anh em, nếu giỏi và có chính kiến, hoặc mấy ông sẽ bị loại, hoặc mấy ông phải học cách giả vờ ngu. Hãy nhìn vào Hugo Chavez ở Venezuela, bao quanh bởi đám gật đầu, hô khẩu hiệu giải phóng kinh tế nhưng đẩy đất nước vào khủng hoảng, dân đói khổ. Hay tại Bắc Triều Tiên, mô hình tuyệt đối trung thành từ lãnh đạo cao nhất đến tầng lớp dưới, tất cả được chọn không phải vì tài năng, mà vì sự trung thành tuyệt đối với Kim Jong-un. Người giỏi mà có ý tưởng trái chiều sẽ biến mất không dấu vết. Trong các công ty lớn, nhiều vị trí quản lý được chọn không phải vì giỏi chuyên môn, mà vì chơi thân với sếp, không gây rắc rối và không thách thức quyết định của lãnh đạo cấp cao. Sếp dở chỉ thích tay nịnh bợ, còn kỹ sư giỏi, nhà khoa học thực bị đẩy ra rìa. Drama công sở ai cũng gặp, đúng không nào? 7 đơn giản và bất lợi của người có đạo đức. Muốn thắng trong trò chơi quyền lực, đôi khi anh em phải chút đi hoặc xấu xa lên. 7 đơn giản, người ta thích nghe cái dễ hiểu, dù nó sai. Tâm lý học đằng sau là não con người thích thông tin đơn giản, rõ ràng, dễ nhớ. Còn sự thật thì thường phức tạp, mâu thuẫn và khó tiêu hóa. Kết quả, người nói đơn giản, dễ được tin. Còn người nói đúng nhưng phức tạp thì dễ bị bỏ qua. Xã hội không thích nghe sự thật khó nuốt. Xã hội thích những câu trả lời đơn giản, dễ hiểu, dù sai bét. Ví dụ dễ hiểu, kẻ bất tài, chúng ta thất bại vì lười biếng. Tôi sẽ giải quyết hết, tôi sẽ làm mọi người chăm chỉ hơn. Nghe sướng. Người hiểu hệ thống, thất bại là do cấu trúc lương không khuyến khích sáng tạo, quy trình rối rắm, cần tái cấu trúc, cải tổ, đánh giá hệ thống. Nghe mệt, ai được lòng đám đông hơn hả? Rõ ràng là người đầu tiên. Một câu sai nhưng đơn giản, dễ được vỗ tay hơn một sự thật đúng nhưng rối não. Con người khao khát sự chắc chắn, nên mê câu trả lời đơn giản như tôi giải quyết hết, hơn sự thật phức tạp kiểu cần đánh đổi. Chuyên gia thật hiểu sự phức tạp, còn bất tài chỉ biết tung khẩu hiệu. Donald Trump, I will build a wall. Tôi sẽ xây lên một bức tường. Một câu nói đơn giản gọn, hình ảnh rõ ràng, nghe là hiểu liền. Không cần giải thích hệ thống nhập cư luật pháp, chi phí, logistics gì cả. Nghe xong là dân gật đầu cái rụp. Chân lý, đơn giản là sức mạnh, bất kể đúng sai. Nicolas Maduro ở Venezuela từng khoe thành công trên TV để che khủng hoảng, đánh lạc hướng dân chúng. Hay Nghị định 168 vừa rồi ở Việt Nam, phải phạt nặng mới chấm dứt được vi phạm. Chúng ta chỉ cần nâng cao ý thức là xong. Nghe mượt, đúng kiểu dân thích, nhưng thiếu giải pháp thực sự, không xử lý gốc rễ.
Nói chung, người biết sự thật thì nói câu nào cũng thấy phức tạp, còn người không biết gì thì nói câu nào cũng thấy hay. Bất lợi đạo đức, người có nguyên tắc thường khó leo cao. Nghe có vẻ buồn, nhưng là sự thật. Người trung thực, có đạo đức, chuẩn mực, thường không dùng mánh khóe, không chơi thủ đoạn, không chơi bẩn, không nịnh sếp nên dễ bị mấy tay mưu mô vượt mặt. Kiểu như người giỏi bị sếp chơi xấu vì không chịu nịnh hót. Vì thế, những người như vậy khó mà hòa nhập vào một hệ thống đầy toan tính. Trong khi đó, kẻ bất tài nhưng vô liêm sỉ lại sẵn sàng chơi chiêu, đấu đá nội bộ, tâng bốc sếp, đạp người giỏi, bịa số liệu, nhận công người khác. Kết quả, leo như lên thang máy, còn người có đạo đức thì leo thang bộ, xong còn bị chặn cầu thang. Hả? Tâm lý học quyền lực. Machiavelli từng viết một người cai trị khôn ngoan không nên giữ lời nếu điều đó gây bất lợi cho mình. Nghĩa là đạo đức quá mức sẽ tự làm khó bản thân trong môi trường quyền lực độc hại. Nhìn lại Elizabeth Holmes, Theranos biết rõ sản phẩm không hoạt động nhưng vẫn trình bày như sắp cứu thế giới. Đạo đức hả? Bỏ qua. Còn kết quả, gọi được gần 1 tỷ USD đầu tư, leo lên danh sách Forbes. Trong nội bộ công ty, người trung thực báo cáo rủi ro bị đánh giá là gây hoang mang. Người che giấu, báo cáo tốt đẹp được khen biết làm lãnh đạo. Trong tổ chức độc hại, người trung thực trở thành mối nguy hiểm, còn người đạo đức thì lại bị xem là vật cản trở. Còn thằng chơi dơ, nịnh sếp, đạp người khác lại là tài năng trẻ cần phát triển. Sự thật không đơn giản và đạo đức không nhanh giàu. Cả hai điều đó khiến người giỏi luôn gặp bất lợi trong cuộc chơi của kẻ bất tài. Tương tác với tôi chút nè, anh em đã từng bị thua trong một cuộc họp vì bạn nói sự thật thay vì nói điều dễ nghe chưa? Có từng bị lấn át bởi một người nói thì hay mà làm thì như hạch không? Trong tổ chức của mấy ông, nói thật có được thưởng không, hay bị trù dập? Anh em ơi, tới đây thì chắc ai cũng hiểu rõ rồi ha, mấy chiêu trò tâm lý, cơ cấu và những mánh khóe giúp bất tài leo lên đỉnh. Nhưng khoan, đỉnh nào mà không có chân chống chứ, phải không? Không có tổ chức độc hại, cơ cấu hư hỏng và những kẻ chống lưng thầm lặng thì bất tài có mà leo cây. Trong video tới, tôi sẽ cho anh em thấy cách các tổ chức biến một kẻ không biết gì thành thủ lĩnh quyền lực như thế nào, hay hệ thống biến một thằng lính mới khờ khạo thành lãnh đạo thần thánh. Nên nhớ, bất tài không tự nhiên sinh ra. Tổ chức nuôi dưỡng sự kém cỏi như thế nào? Cứ tưởng tượng kẻ bất tài là cái cây thì tổ chức chính là phân bón xịn, đất tơi xốp, tưới nước đều đặn để cây ngu mọc xanh ra quả đắng. Câu hỏi là làm thế quái nào mà một thằng ngơ ngác, năng lực bằng không lại có thể chễm chệ ngồi ghế sếp, phát biểu như chuyên gia? Đáp án nằm ở cấu trúc, văn hóa và luật chơi bẩn của tổ chức, nơi mà năng lực không phải yếu tố chính mà là độ biết điều. Sẵn sàng chưa? Tôi bóc từng lớp đây. 1. Văn hóa làm cho có miễn báo cáo đẹp là được. Đầu tiên, tổ chức độc hại nuôi bất tài bằng văn hóa làm cho có. Tổ chức nào mà sáng họp, chịu gửi báo cáo, tối nhậu tổng kết, nhưng kết quả thì như chưa từng làm gì thì xin chúc mừng, bạn đang ở nơi chỉ cần báo cáo đẹp, slide PowerPoint lung linh họp hành đúng giờ, còn kết quả thực tế, kệ mẹ nó, miễn sếp gật đầu là được. Các công ty hay chính phủ thế này biến mấy tay chém gió thành vua. Nhớ vụ Tân Hoàng Minh không? Doanh nghiệp bất động sản khoe dự án siêu sang, quảng cáo rầm trời, hứa lợi nhuận khủng như kiểu mua đất hôm nay, mai làm tỷ phú. Nhưng cuối cùng lòi ra là hợp đồng giả, trái phiếu bốc hơi cả nghìn tỷ, nhà đầu tư khóc ròng năm 2022. Văn hóa làm cho có biến mấy ông sếp bất tài thành siêu sao, tha hồ diễn sâu mà không ai dám ho he. Còn người có năng lực thì sao? À, bị chửi là rườm rà, chi tiết, không biết linh hoạt. 2. Sợ trách nhiệm đẩy vương miện cho kẻ dám làm càng. Trong tổ chức độc hại, người giỏi thì hay đắn đo, sợ sai, suy nghĩ đủ góc độ, phân tích đủ kiểu để ra quyết định chuẩn. Còn người dốt hả? Họ không biết sợ là gì, nên cứ lao đầu quyết định bừa, hậu quả ra sao tính sau. Kết quả, tổ chức lại tưởng đó là tư duy quyết đoán, tưởng mấy thằng dám làm càng là người dám chịu trách nhiệm. Thế là sao? Quyết định ngu ngốc được tung hô là mạnh mẽ, dám nghĩ,
dám làm. Còn người cẩn trọng, có tư duy hệ thống thì bị dán mác là thiếu linh hoạt tiêu cực, không chịu hành động. Hậu quả, người dốt được thưởng, người khôn bị xem là cản đường. Ai từng thấy đồng nghiệp chém gió thành bão mà vẫn thăng chức, giơ tay tôi xem nào. 3. Sếp miễn nhiễm trách nhiệm đổ lỗi thần tốc. Tổ chức bảo kê bất tài bằng cách để sếp sai mà không bao giờ phải chịu hậu quả. Làm hỏng kế hoạch hả? Họ đổ lỗi cho nhân viên. Dự án thất bại thì sao? Chắc tại đối thủ chơi bẩn. Thậm chí trời mưa cũng thành lý do nữa đó. Rốt cuộc thì người dốt leo ghế trên, người giỏi đỡ đạn phía dưới. Nhìn xa chút nè, Nicolas Maduro ở Venezuela, đất nước đói khổ, kinh tế sụp đổ, dân chạy tứ tung, nhưng ổng vẫn ung dung đổ lỗi cho kẻ thù tưởng tượng nước Mỹ. Đúng chuẩn sai đâu sửa đó, miễn là không phải tôi. Kết quả, vẫn ngồi ghế quyền lực, phát biểu như đúng rồi. Hay nhìn gần hơn, trong công ty thì sao? Sếp làm hoạch định tào lao, dự án flop, nhưng nhân viên lĩnh đủ, thậm chí bị đuổi. Môi trường này chính là thiên đường cho mấy ông bất tài tung hoành. 4. Quy tắc bảo toàn ghế người giỏi bị cô lập. Trong tổ chức độc hại, luật bất thành văn là giữ ghế quan trọng hơn giữ đạo đức hay chất lượng. Nếu anh em giỏi hơn sếp, dám nói thật, được nhân viên yêu quý, xin lỗi, anh em chính là mối nguy cấp cao. Mấy ông giỏi hơn sếp anh em là mối nguy. Mấy ông dám nói thật anh em là đứa tiêu cực. Mấy ông được lòng nhân viên anh em sẽ bị chuyển công tác bất ngờ. Tôi từng nghe bà hàng xóm Tám nè, con trai bả từng đề xuất chiến lược mới xịn hơn, vô tình làm lộ cái dở của sếp. Rồi xong, chuẩn bị chuyển công tác hoặc thanh lọc đi nha. 2. Có lòng tốt giúp cả đội làm tốt, thì lại bị ganh ghét vì nổi bật quá. Thế là mấy ông chết vì tỏa sáng sai nơi. Cuối cùng, tổ chức nuôi bất tài bằng cách cô lập người giỏi. Đó thấy chưa? Người giỏi bị cô lập, kỹ sư xịn bị đẩy ra rìa, nhà khoa học dám nói thật bị cho nghỉ. Còn đám nịnh hót, gật đầu lia lịa hả? Thì lại được thăng chức vèo vèo. Và thế là tổ chức cố tình giữ lại những người không nguy hiểm với hệ thống, tức là người kém, người ngoan, người nói ít, làm theo nhiều. Elizabeth Holmes là ví dụ sống động, xây văn hóa tung hô tầm nhìn vĩ đại, ai dám chất vấn là bay màu, còn đám nịnh thì thành ban lãnh đạo chiến lược. Công ty sụp, nhưng Holmes vẫn nổi như cồn trước khi bị lộ. Hay như ở Triều Tiên, Kim Jong-un bao quanh bởi dàn Jetman, ai nói thật là biến mất. Hệ thống này khiến bất tài tha hồ tung hoành. Một tổ chức không trừng phạt sự ngu dốt thì sẽ bị thống trị bởi nó. Và nếu chúng ta ở trong tổ chức đó quá lâu, chúng ta sẽ thấy mình hoặc phải ngu đi, hoặc bị đào thải. Giờ anh em hãy thử tự hỏi bản thân xem nha. Trong tổ chức của mấy ông, người giỏi có được khen thưởng hay bị cô lập? Ý tưởng mới có được chào đón hay bị dập từ trong trứng? Người thăng tiến là do năng lực hay do biết điều? Nếu 3 câu trả lời là tiêu cực thì chúc mừng, anh em đang trong một môi trường nuôi dưỡng sự bất tài cấp độ cao đấy nhé. 5. Tuyển dụng theo đạo không cần tài. Trong tổ chức độc hại, kỹ năng chuyên môn chỉ là món trang trí. Quan trọng là có hợp gu với sếp không? Có từng là đệ tử ruột chỗ cũ không? Và có biết điều hay không? Tuyển dụng kiểu này không cần năng lực, chỉ cần lý lịch quan hệ. Và thế là chuyện gì sẽ xảy ra? Một anh bạn thân tín của sếp được đưa lên làm quản lý dự án dù trước đó chỉ quản lý kho. Một chị nhiệt tình sinh hoạt công đoàn được làm quản lý truyền thông dù chẳng biết content là gì. Người có năng lực thực sự thì bị loại vì không hợp văn hóa. Vâng, cái văn hóa kỳ dị ấy là nơi kỹ năng chết từ vòng gửi xe. Tổ chức mà có càng nhiều người không biết gì ngồi ở vị trí quyết định thì tổ chức càng dễ kiểm soát, không ai dám phản đối. 6. Thăng tiến kiểu chờ đến lượt giỏi hay dở không quan trọng. Nhiều tổ chức thăng chức dựa trên thâm niên, chứ không phải kết quả. Cứ ở lâu, không gây chuyện, không phản biện là lên chức. Giống như xếp hàng ăn cổ, ai đến trước, ngồi mâm trên, ai giỏi hơn, thì mặc kệ. Hậu quả thì ra sao hả? Người giỏi chán nản, xin nghỉ việc.
Người trung bình cộng ngồi yên thì lên chức. Còn người kém nhưng khéo biết chờ thì cho lên đỉnh luôn. Tổ chức không phát triển mà chỉ như cái bữa cổ, ai tới trước thì ngồi mâm trên, còn ai nấu món ngon bị đẩy đi rửa chén. Hả? 7. Hệ thống chống thay đổi tự động loại người cải cách. Đám bất tài yêu sự trì trệ vì thay đổi sẽ làm lộ cái dốt. Do đó, tổ chức độc hại sẽ dập tắt mọi đề xuất cải tiến, trì hoãn kế hoạch đổi mới, đưa ra cả ngàn lý do để duy trì ổn định. Đây là cách tổ chức giết chết mọi cải tiến để bảo vệ cái sai không bị phơi bày. Cải cách chưa kịp nảy mầm thì đã bị nhổ tận gốc rồi. Ai dám đề xuất thay đổi thì bị gắn mác gây rối, khó hợp tác. Sếp sẽ bảo, trước giờ vẫn làm thế, mình không nên phá vỡ ổn định. Cái này chưa được duyệt từ cấp trên. Kết quả, đổi mới chết yểu, bất tài ung dung giữ ghế vì an toàn và không có ai dám làm loạn. 8. Sự trung bình hóa, cắt ngọn người giỏi, kéo lên kẻ dốt. Tổ chức trung bình hóa con người bằng cách không cho người giỏi phát triển vượt bậc vì sợ gây mất đoàn kết. Khen ngợi người làm ít để giữ họ vui. Chê nhẹ người làm giỏi để họ biết điều. Cuối cùng, tạo ra một đội quân toàn zombie công sở, môi trường nơi làm nhiều hay làm ít cũng như nhau. Người giỏi bị mài mòn ý chí, người dốt thì sống khỏe re. Tới đây, chắc mấy ông bà đã hình dung ra tổ chức bất tài không phải ngẫu nhiên sinh ra lãnh đạo bất tài, mà nó được nuôi, được giữ, được lập trình bằng cấu trúc vận hành vô cùng hoàn hảo. Tổ chức biến thành bầy zombie, làm cho có, sống cho qua, năng suất thấp, trung thành cao, tuyệt đối không bao giờ đặt câu hỏi tại sao và không dám thay đổi. Anh em từng thấy công ty nào kiểu vậy chưa? Có sếp nào chỉ biết đổ lỗi thần tốc không? Có đồng nghiệp giỏi nào bị cô lập vì dám nổi bật không? Hay có lúc nào muốn thay đổi nhưng bị dội gáo nước lạnh với câu ở đây không làm thế đâu? Comment ngay phía dưới kể drama công sở của mấy ông bà đi tôi sẽ pin comment cay nhất Vịnh Bắc Bộ. Hậu quả kinh hoàng khi lũ bất tài cầm trịch. Nào anh em, sau khi đã vạch trần từ A tới Z cái cách tổ chức nuôi dưỡng kẻ bất tài, thì câu hỏi giờ là, rồi sao? Họ bất tài thì kệ họ chứ, mình lo việc mình thôi. Nghe thì cũng hay đó, cho tới khi cái thằng bất tài đó làm sếp của mình. Hoặc tệ hơn, nó cầm cả cái tổ chức, cả quốc gia và cả tương lai xã hội mà mình sống. 1. Tổ chức biến thành cái chuồng lười chính hiệu. Khi bất tài lên làm lãnh đạo mà còn biết kéo theo đồng bọn y chang mình xin chúc mừng, anh em vừa được thăng hạng. Trong một cái chuồng, tổ chức đó không chỉ trì trệ mà còn hành chính hóa, bảo thủ hóa và đần độn hóa luôn. Hả? Ý tưởng mới, dập ngay từ vòng gửi xe, kiểu đừng có mơ, ở đây không làm thế. Người giỏi hả? Bỏ việc hàng loạt vì chán ngán nhìn sếp ngu mà vẫn tự tin. Quy trình thì sao? Phức tạp tới mức muốn đi vệ sinh cũng phải xin chữ ký 3 phòng ban. Hả? Cảnh tượng thường thấy là công ty thì sáng tạo bằng không, chỉ lo chạy KPI để sếp cười tươi. Báo cáo đẹp, số liệu xạo, nhưng slide PowerPoint thì lung linh hơn cả MV Sơn Tùng. Wow. Nhà nước thì nói một đằng, làm một nẻo, dân nghe xong chỉ biết thở dài, quen rồi. Startup thì đốt tiền tỷ đóng web, khóa fanpage, rồi ông chủ xách vali đi du lịch Mỹ cho lành. Đó, anh em nghe thấy có mùi gì quen quen không? Cô tê để đời cho mấy ông bà nè, khi tổ chức chỉ còn tiếng vỗ tay giả tạo thì đừng mong có cái gì thật. Nói thẳng ra là khi người ta sợ nói thật thì tổ chức chỉ còn những tiếng vỗ tay giả tạo. Nghe riết muốn ói. Hệ quả, một cái chuồng đầy lừa mà con nào cũng nghĩ mình là ngựa đua. 2. Ra quyết định ngu nhưng tự tin, tâm lý Titanic. Lãnh đạo bất tài giống như thuyền trưởng Titanic, thấy tảng băng mà vẫn hét lên, yên tâm, tôi có kinh nghiệm và tầm nhìn tốt lắm vì từng chèo thuyền giấy hồi lúc nhỏ. Hả? Phải rồi, tầm nhìn đâm thẳng vào tảng băng mới ác chứ. Mấy ổng ra quyết định kiểu gì hả? Chắc mọi quyết định đều dựa vào cái tôi to như cái đình, cảm xúc bốc đồng,
hoặc ý tưởng nảy ra lúc tắm sáng nay. Lắng nghe ý kiến không? Xin lỗi, từ điển sếp không có từ đó. Sai thì không sửa, chết thì cũng không xin lỗi. Ví dụ thực tế nè, tại Venezuela, từ nước dầu top 5 Mỹ, giờ dân đói meo, lạm phát cả 1000% vì lãnh đạo bất tài cứ đổ lỗi cho Mỹ thay vì sửa sai. Tại tập đoàn WeWork, CEO Adam Neumann đốt hàng tỷ USD cho giấc mơ startup thần thánh. Kết quả ra sao? eBay flop, công ty sụp, giờ ổng ngồi viết sách kể lại cú ngã sấp mặt để bán bản quyền cho Netflix. 3. Xã hội bị đầu độc bởi tự tin rỗng. Khi bất tài làm sếp, cả xã hội bị nhiễm cái bệnh tự tin trống rỗng. Người trẻ nhìn vào nghĩ, ồ, muốn lên chức chỉ cần nói hay, diễn sâu, không cần học hành, chỉ cần học. Chém gió, văn hóa diễn giả truyền cảm hứng mọc như nấm sau mưa. Nội dung rỗng, lời hay, nhưng toàn là nước lã pha đường phèn mà dân vẫn vỗ tay rần rần. Và rồi mạng xã hội hỗ trợ hết mình. Một ông vừa phá sản tuần trước, tuần sau livestream dạy chiến lược kinh doanh toàn cầu 4.0. Hả? Một cô chưa ra khỏi tỉnh lẻ, nhưng đã mở khóa học du học Mindset 6.0 giá 20 triệu một khóa. Wow. Câu cô tê viral hơn cả thành tựu, tự tin là bạn đã thành công 90%. Còn 10% là gì? Là não, mà không ai nhắc tới. Cái xã hội này bắt đầu ảo tưởng sức mạnh của diễn xuất. Chúng ta sống trong thời đại nơi một câu nói tự tin còn viral hơn cả một kết quả thật. Hệ quả, xã hội lẫn lộn giữa người có thực lực và kẻ chỉ biết diễn. Ai nói hay, kẻ đó thắng, bất kể đúng sai. 4. Người tài rút lui xã hội tụt lùi hệ thống thoái hóa. Người giỏi trong tổ chức độc hại sẽ ra sao? Họ sẽ không được ai lắng nghe, bị vùi dập, bị gắn mác khó hợp tác. Kết quả, họ bỏ việc, ra nước ngoài, kiếm nơi định cư, làm freelance hoặc mở startup riêng, thậm chí về quê trồng rau nuôi cá luôn. Nói chung là bằng mọi cách biến khỏi cái hệ thống lầy lội đó. Còn lại là gì? Một đám zombie giống nhau, vâng dạ, gật gù, né trách nhiệm, dị ứng với người giỏi, sống dai và không biết nhục. Nói tới đây, cái tôi tự nhiên thấy nhói nhói trong tim đen á, đau lòng ngang luôn á. Đây là cái vòng lặp tai hại. Bất tài lên làm sếp, tuyển thêm đồng bọn giống mình, loại người giỏi ra khỏi cuộc chơi, làm sai, đổ lỗi và lặp lại từ đầu. Cái vòng luẩn quẩn, một hệ sinh thái toàn lãnh đạo bất tài, trung thành với nhau, cùng nhau kéo cả tổ chức xuống hố. 5. Mất niềm tin, đòn chí mạng cho cả xã hội. Người dân không sợ khó, không sợ khổ, nhưng họ sợ nhất là lãnh đạo ngu mà cứ tưởng mình giỏi. Cái nguy hiểm nhất khi kẻ bất tài cầm trịch là nó không chỉ phá một cái phòng ban, nó kéo theo cả niềm tin sụp đổ. Khi bất tài cầm trịch, niềm tin vào công lý tăng tành như bong bóng xà phòng. Niềm tin vào học hành bốc hơi vì học làm gì khi nịnh xếp hơn là giỏi. Niềm tin vào đổi mới bị bóp chết từ trong trứng. Và rồi xã hội trượt dài về thời kỳ mà ai sống dai thì thắng, ai giỏi thì im mồm. Hệ quả, người tốt mất động lực, người xấu lên ngôi. Xã hội quay về thời sống dai là thắng, chứ không phải giỏi thì dẫn đầu. Một thế hệ bị dắt sai đường, tương lai thì tối om như mất điện toàn quốc gia. Tổng kết lại cho gọn nè anh em, một kẻ bất tài mà nắm quyền là họa. Nhưng nếu cả hệ thống được lập trình để bảo vệ, thăng tiến và nhân giống cái sự bất tài, thì cái ta đối mặt không chỉ là sai lầm, mà là cả một thế hệ bị dẫn dắt bởi kẻ không nên cầm lái. Anh em thấy chưa, khi kẻ bất tài làm chủ, không chỉ tổ chức sụp mà cả niềm tin, động lực và tương lai của xã hội cũng đi tông. Từ công ty lẻ tẻ đến cả quốc gia, hậu quả của việc để lừa làm vua là một hệ sinh thái zombie, năng suất thấp, nịnh bợ cao và sáng tạo thì bye bye. Hả? Tự hỏi bản thân chút nha, công ty anh em có đang bị lừa dẫn đầu không? Từng thấy người giỏi bỏ đi vì bị dập tơi tả chưa? Hay từng nghe sếp nói tôi tự tin là được, rồi dẫn cả team vào ngõ cụt? Drama công sở của mấy ông bà, anh, chị, em đâu? Kể tôi nghe chuyện sếp ngu mà tự tin, hay vụ người tài bị dập tắt sáng tạo đi. Comment cây nhất tôi pin liền, còn phần sau tôi sẽ đưa giải pháp để đập tan đại dịch bất tài này.
Chờ tôi bóc phốt tiếp nha, đừng bỏ lỡ, nóng lắm. Giải pháp chống lại và phá vỡ đại dịch bất tài. Hello anh em, sau những phần giải phẫu xã hội trong 2 video, anh em đã thấy tại sao đám bất tài lại trồi lên được. Tụi nó phá banh hệ thống ra sao và làm cả xã hội tụt mood, tụt não, tụt niềm tin như thế nào. Câu hỏi bây giờ là, biết rồi giờ phải làm gì? Nói toạc ra là, muốn không bị tụi ngu đè đầu cưỡi cổ thì phải sống đủ tỉnh và chơi đủ khôn. Hả? Giải pháp cá nhân, mỗi người tự chống ngu. Muốn không bị bất tài dắt mũi, mỗi người phải tự trang bị kháng thể. Nghĩa là sao hả? Đầu tiên là soi gương mỗi ngày, tự hỏi câu giản đơn như tao tự tin vậy có phải vì ngu mà không biết không? Hiểu rõ hiệu ứng Dunning-Kruger. Người dốt hay ảo tưởng mình giỏi để né cảnh chưa biết gì mà tưởng mình biết tuốt ấy. Hãy chịu khó lắng nghe phản biện, nhận feedback, dám nhận sai, đừng sống ảo với năng lực thực sự và hạn chế ảo tưởng sức mạnh sau một buổi test chẳng hạn. Tiếp theo hãy tập nói hay nhưng đừng bán khói. Giao tiếp xịn, kể chuyện cuốn là lợi thế nhưng phải có chất. Storytelling thực sự là vũ khí lợi hại nhưng nó phải gắn với giá trị thật. Học cách nói chuyện chạm cảm xúc nhưng không mất lý trí. Kể chuyện phải có dữ liệu, có logic và chạm được cả lý trí lẫn cảm xúc. Nói hay để khai sáng, không phải để lùa gà. Đừng học mấy diễn giả truyền cảm hứng chỉ biết pha nước lã với đường phèn. Và rồi hãy xây nguyên tắc sống, giỏi thật, đạo đức thật, nhưng đừng ngây thơ. Phân biệt rõ giữa tử tế và tự sát. Biết khi nào cần nói, khi nào nên nhịn và khi nào phải đập bàn nói thẳng. Không chơi bẩn, nhưng nếu bị chơi dơ thì phải biết phản đòn, đừng để tụi bất tài bắt nạt. Cuối cùng hãy trở thành người có tầm ảnh hưởng, không chỉ giỏi mà phải có tiếng nói. Im lặng không phải là vàng, nhiều khi là nhường sân cho tụi ngu lên tiếng. Nhưng người giỏi mà im lặng thì khác gì tự sát hả? Người có tư duy đúng mà không chia sẻ thì khác gì rút khỏi cuộc chơi, phải không nào? Hãy lên tiếng, chia sẻ ý tưởng xịn, lan tỏa tư duy đúng. Vì nếu mày không nói, tụi dốt sẽ nói thay, và lúc đó cả thế giới nghe lời. Zombie. Trong môi trường độc hại, hoặc đấu tranh thông minh, hoặc tìm đường chuồn sớm, đừng ở lại chịu trận, chỉ phí đời. Giải pháp tổ chức, lãnh đạo thật phải dám nhìn thật. Tổ chức muốn hết bất tài thì phải xây lại từ nền móng. Vậy phải làm sao hả? Đầu tiên là đánh giá năng lực thật, công tâm, công bằng, không phải dựa vào cảm hứng, ấn tượng hay cảm xúc. Đừng để nói hay thắng làm giỏi. Dẹp cái kiểu, nó nói hay, tao thấy có khí chất lãnh đạo. Anh em nên nhớ, thần thái không xây được công ty nhé. KPI, OKR phải đo kết quả thật, phải không đo số slide trình bày, cũng không phải đếm số lần sếp cười tươi khi nghe báo cáo. Tiếp đến hãy xây văn hóa phản biện, không phải văn hóa vỗ tay. Khuyến khích nhân viên nói thật, dám cãi sếp mà không bị đuổi, chất vấn, góp ý. Sếp phải làm gương, lắng nghe được chê mới làm được lớn. Ngồi ghế lãnh đạo mà sợ bị góp ý thì nên quay về làm sếp ảo trên LinkedIn, biết nhận sai và bỏ cái ảo tưởng quyền lực đi. Kế tiếp là chống định bợ, dẹp phe cánh, loại yes man. Lãnh đạo thật dám chơi với người giỏi hơn mình. Ai dám phản biện, cho điểm cộng. Ai chỉ biết gật đầu lia lịa, mời ra khỏi đội. Ưu tiên người giỏi, không phải người trung thành mù quáng. Người trung thành mù quáng không giúp được tổ chức, chỉ giúp tạo group chat để nói xấu sếp cũ. Chiêu cuối cùng hãy đào tạo sếp xịn, năng lực thật, không chỉ thăng chức người ngồi lâu nhất. Lãnh đạo là một nghề, không phải là vinh danh thâm niên. Lãnh đạo không chỉ là cái ghế, mà là khả năng dẫn dắt cả team phát triển. Phải huấn luyện EQ, tư duy phản biện và kỹ năng xây đội ngũ, chứ không phải chỉ biết lên kế hoạch họp team building. Sếp mà không biết cách làm người khác giỏi thì chỉ là ông chủ kho chứ không phải lãnh đạo. Giải pháp xã hội xây hệ miễn dịch với sự ngu dốt tự tin. Muốn cả xã hội thoát khỏi đại dịch bất tài, phải xây hệ miễn dịch chung. Làm sao đây? Đầu tiên là về truyền thông, cần tỉnh táo, bớt tung hô, tăng phân tích. Đừng thần thánh hóa mấy ông mặc vest đẹp, ăn nói hay mà không kiểm tra năng lực thật. Cần thêm các chương trình phản biện,
vạch trần những câu chuyện nghe có vẻ hay, kiểu như bóc phốt mấy khóa học làm giàu 4.0 giá 20 triệu nhưng chỉ dạy tự tin là đủ. Tiếp theo về giáo dục, dạy học sinh viên cách ngửi thấy mùi ảo tưởng, cách nhận diện tuổi bất tài biết diễn. Học cách đặt câu hỏi ngược, phân tích logic, nghi ngờ và check nguồn trước khi tin một diễn giả truyền cảm hứng nào đó trên TikTok. Đừng để bị thao túng cảm xúc bởi mấy diễn giả đó. Kế tiếp hãy xây văn hóa minh bạch và cơ chế bóc phốt tử tế. Từ công ty tới chính quyền, mọi lời hứa phải đo được bằng hành động. Cần cơ chế bóc phốt xây dựng, không phải để hạ bệ, mà để cải tiến. Ai nói xạo, làm dở, phải bị lôi ra ánh sáng. Cái gì giấu là thối, cái gì rõ ràng mới sống lâu. Cuối cùng hãy tôn vinh người thật việc thật. Đủ rồi mấy cái diễn giả ảo tưởng, đã đến lúc truyền cảm hứng bằng việc làm thật. Đừng bi-o sáo rỗng. Hãy đẩy mạnh hình mẫu những người làm thật, cống hiến thật. Cộng đồng, mạng xã hội, báo chí chính thống cần lan tỏa người có thực lực, thay vì thổi phồng vào mấy cái profile chỉ biết gây ấn tượng trong 30 giây đầu tiên hay mấy diễn viên công sở. Tóm lại, đại dịch bất tài lây từ đâu? Nó không lây từ virus, mà từ sự im lặng của người giỏi, từ môi trường chuộng vẻ ngoài hơn chất lượng, thích vâng dạ hơn tranh luận. Chúng ta không có vaccine, nhưng có 3 liều kháng thể chính, đó là cá nhân, tự nâng cấp bản thân, nói thật, làm thật và đừng để tụi dốt dắt mũi. Tổ chức, xây hệ thống công bằng, khuyến khích phản biện và đào tạo lãnh đạo xịn. Xã hội, tạo kháng thể bằng giáo dục, truyền thông tỉnh táo và tôn vinh giá trị thật. Câu nói để đời, người bất tài chỉ leo cao nếu người tài cứ ngồi im. Muốn đập tan đại dịch ngu dốt, đứng lên mở mồm và làm thật. Vì vậy, mấy anh em đừng ngồi im nữa. Đừng để tụi giỏi nói đạo lý mà không giỏi làm gì dẫn dắt thế giới này đi sai đường. Anh em từng làm gì để chống mưu trong công ty hay ngoài đời chưa? Từng gặp sếp nào nghe phản biện mà không nổi điên không? Hay chỉ toàn thấy yes sir? Môi trường của anh em có đang nuôi bất tài hay ươm tài năng? Anh em thấy đoạn nào đụng chạm thì cứ câm mần kể drama, cướp lửa vô nồi sấp sự thật. Kể drama công sở đi, tôi đọc hết, pin comment cay nhất. Nếu thấy nội dung này chạm đúng nỗi đau, hãy chia sẻ để bạn bè, đồng nghiệp và cả sếp bạn cũng xem. Và đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi ta cùng nhau đập thẳng vào những sự thật mà ai cũng thấy, nhưng ít người dám nói. Cảm ơn anh em đã đồng hành qua 2 video bóc phốt. Nếu muốn tôi đào sâu thêm, làm gì khác, cứ nói, tôi cân hết. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các video tiếp theo. Bye!